Chị Hằng là 7 mấy? 80. 80. Thì con với 20. 80 con với 20. Em lấy chồng sớm mà em lấy năm 18 nhưng mà về mãi mới có con. Chứ nếu mà có ngay thì nhất là bị hỏng một lần ấy, chứ không thì năm nay thì con 22 thì chắc là chả mấy mà lên trước. Mà ngày đấy con gái đầu con 22 kéo lên trước rồi. Nãy em bị hỏng một đứa đầu mà con gái. Mà nếu mà không thì có mà 22 là năm nay con gái 22 thì kéo lấy chồng rồi. 20 18 đấy, lấy chồng rồi giống mẹ kéo lấy rồi. Em lấy đúng là 18 tuổi. 18. Đúng tròn 18 là lấy chồng nhưng mà cũng đến 20 em mới đẻ thằng cu lớn này. Thế là đẻ một lần nó hỏng, thế là đến sau 2. Đứng lên. Ai bánh vào đây?